Lần đầu tiên mình tới Thành Đô chắc phải hơn 10 năm trước, trong lần đi bụi dịp nghỉ hè. Lần này mình quay lại đây với tâm thế của một vị khách du lịch, tới tham quan những địa điểm mình đã từng tới và cả những nơi mình chưa từng ghé thăm. Đây là một ngôi chùa nghìn năm tuổi đích thực, được xây dựng cách đây hơn 1.600 năm. Có rất nhiều câu chuyện về chùa Đại Từ, nổi tiếng nhất là chuyện sư phụ Huyền Trang bắt đầu hành trình sang Tây Phương thỉnh kinh Phật tại đây. Ngôi chùa cổ này không hề ẩn mình trong rừng sâu núi thẳm, mà nằm ở khu trung tâm thương mại phồn hoa nhất Thành Đô. Ngay bên kia bức tường là khu phố mua sắm nổi tiếng. Mình chỉ tình cờ đi ngang qua, nhưng kiến trúc của hiệu sách này đã níu chân mình lại. Hiệu sách nổi bật với kiểu thiết kế hang động, kiến trúc mái vòm kết hợp với các yếu tố truyền thống như bàn bát tiên và ghế trúc, thư pháp và hội họa Trung Quốc, tạo nên một không gian nghệ thuật rất yên tĩnh và lắng đọng. Ký ức không thể xóa nhòa của người Thành Đô, liệu đó có thể là gì? Là hương thơm của lá trà được pha trong chén khải ở tiệm trà Hạc Ninh đã hơn 100 năm tuổi, hay là những chiếc bánh trứng vàng ươm giòn tan ở đầu ngõ? Là cảnh sắc xưa cũ nơi cây cầu Cửu Nhãn thuở trước, hay là tiếng chuông leng keng của người lấy giày tai dạo, hay những âm thanh trên bàn mạt trược? Trận động đất năm 2008 đã để lại cho người dân Thành Đô những ký ức về những túp lều trú ẩn trên đường Xuân Hy, những hàng dài người hiến máu xếp hàng trước cổng bệnh viện. Ký ức của người dân Thành Đô là món lòng bò bốc lên từ nồi lẩu tê cay đang sôi. Ngày nay, giữa những tòa nhà chọc trời cao chót vót, người dân Thành Đô vẫn giữ nguyên hương vị món ăn cay nồng, tách trà nóng cùng câu nói vội vàng làm gì, cứ từ từ, như chính phong cách sống bình thản, tự tại của họ. Dọc bờ sông, những hàng cây xanh rợp bóng, quán cà phê nhỏ xinh nối nhau trải dài và những chiếc thuyền thong thả lướt qua. Khung cảnh ấy khiến mình liên tưởng tới Amsterdam, nơi những con kênh uốn lượn ôm lấy thành phố, đời sống hiện đại hòa quyện với sự thư thái của dòng nước và cây xanh. Mạt trược không chỉ là trò tiêu khiển mà đã trở thành một phần linh hồn của thành phố này. Ở đây mạt trược hiện diện khắp nơi, từ quán trà, sân nhà, ven sông cho đến góc phố nhỏ. Người Thành Đô chơi mạt trược không đơn thuần là để thắng thua mà để gắn kết. Trên bàn mạt trược, tiếng quân bài va vào nhau lách cách, vừa giòn giã như tiếng trống nhỏ giữ nhịp cho câu chuyện đời thường, lại vừa sôi sục như nồi lẩu Tứ Xuyên đang cuộn trào. Mạt trược Thành Đô có luật giang hồ riêng, chơi tới cùng, không bỏ cuộc giữa chừng. Dù kết quả của ván bài ấy có ra sao, họ luôn giữ sự ung dung vốn có của mình. Thắng không kiêu, thua chẳng nản. Như tách trà nóng họ uống mỗi ngày, lá trà nổi rồi cũng sẽ lắng xuống. Và dù là một ván mạt trược hay là ván bài cuộc đời, dẫu thăng trầm thế nào, vẫn luôn còn những ván tiếp theo. Chính sự hòa quyện giữa vui chơi, ứng xử và tinh thần khoan hòa ấy đã làm nên nét đẹp đặc biệt của mạt trược Thành Đô, phản chiếu phong thái cởi mở, lạc quan của con người nơi đây.
cầu Cửu Nhãn bộc lộ nét đẹp thực sự của nó dưới ánh sáng ban ngày. Những lỗ vòm trên cầu như những con mắt dõi theo dòng sông Phủ Nam chậm rãi chảy về phía tây. Mình cảm tưởng như cây cầu là chiếc cầu nối của thời gian và không gian. Những con mắt đã và đang quan sát quá khứ và hiện tại của Thành Đô, trong khi dòng sông cứ thế lặng lẽ và kiên định, mang những dải sóng ánh bạc trôi xa. Chùa Văn Thù là một ngôi chùa Phật giáo nổi tiếng ở Thành Đô, có lịch sử hơn 1.400 năm và được coi là một trong tứ đại thiền viện của miền Tây Tứ Xuyên. Ngôi chùa lưu giữ một kho tàng hiện vật Phật giáo, trong đó có xá lợi của Pháp Sư Huyền Trang, tức Đường Tam Tạng. Tên chùa Văn Thủ bắt nguồn từ việc thờ Bồ Tát Văn Thủ Sư Lợi, biểu tượng của trí tuệ trong Phật giáo. Bởi vậy, người ta thường đến đây để cầu nguyện cho việc học hành và thi cử thành công. Để thành tâm hơn, họ đi vòng quanh tượng Bồ Tát Văn Thủ Sư Lợi hoặc chạm vào kinh Phật để tượng trưng cho sự giác ngộ trí tuệ. Ngõ Khoan Trách là con phố cổ duy nhất còn sót lại của nhà Thanh ở Thành Đô, bao gồm 3 con phố nhỏ: Ngõ Khoan, Ngõ Trách và Ngõ Tỉnh. Ngày nay, nó dường như là một thành đô thu nhỏ, nơi giao thoa giữa văn hóa truyền thống và những trào lưu hiện đại. Có lẽ với mình, nét độc đáo nhất của nơi này chính là âm nhạc. Những thứ âm sắc từ dân gian, tới truyền thống, rồi tới hiện đại, trải qua từng con phố và ngõ hẻm, nơi những nghệ sĩ đường phố cùng tế tựu về đây để du ca. Lối sống đi và hát đó từ lâu đã trở thành một nét đẹp văn hóa đường phố ở Thành Đô. 好多人都堵在路上了。我看那高速公路，哎呀，确实堵得厉害。Công viên Nhân dân từ lâu đã trở thành một phần ký ức tập thể của người dân ở đây. Trong không gian xanh mát, dưới những lối đi dợp bóng cây, luôn nhộn nhịp các hoạt động sinh hoạt cộng đồng. Âm nhạc và tiếng cười hòa vào không khí hân hoan như một dòng chảy vô hình gắn kết bao con người lại với nhau. Giữa không gian nhộn nhịp ấy thì góc mai mối đặc biệt này trở thành điểm nhấn độc đáo. Ở đây, những bậc phụ huynh nhẫn nại treo lên những tờ giấy A4 với thông tin tỉ mỉ về con cái họ, từ tuổi tác, nghề nghiệp cho tới sở thích, mong mỏi tìm được một mối nhân duyên phù hợp cho con cái mình. Cảnh tượng thú vị này cũng hé lộ một lát cắt đời sống độc đáo, khi mà tình yêu, hôn nhân và gia đình không chỉ thuộc về cá nhân, mà còn là câu chuyện của cộng đồng, của thời đại.
Đông Giao ký ức là minh chứng cho sự biến đổi đầy sáng tạo. Từ những nhà máy công nghiệp cũ kỹ, nơi đây đã trở thành sân chơi của nghệ thuật, âm nhạc và sáng tạo. Graffiti, âm nhạc, quán cà phê retro và những buổi biểu diễn đường phố thổi bừng sức sống mới cho nơi này, năng lượng của sự trẻ trung và phóng khoáng. Hơn cả một điểm hẹn văn hóa, ký ức Đông Giao đã trở thành biểu tượng của tinh thần sáng tạo không ngừng, nơi thành đô phô bày sự tươi trẻ và khả năng tái sinh mạnh mẽ. Ẩn mình giữa không khí nhộn nhịp của đường Ngọc Lâm là một góc phố nhỏ dịu dàng mang đậm hơi thở của tình yêu. Góc phố này vốn nổi tiếng từ bộ phim hài lãng mạn Tiền Nhiệm 3. Nơi đây giống như một sân khấu đời sống do chính người thành đô tạo dựng nên, cùng với lời nhắn nhủ. Nơi góc phố ấy, bạn sẽ gặp được tình yêu. Khi dạo bước trên con phố hẹp, cửa hàng này khiến mình phải ngoái nhìn. Một chiếc ghế xếp đơn độc, cửa sổ kính lớn, hàng dài sách phía sau ô cửa. Màu sơn xanh lục khiến người ta gợi nhớ ngay đến hiệu sách Shakespeare and Company ở Paris. Cái tên của hiệu sách này có một nét đặc biệt. Trạng mang ý nghĩa trưởng trong trưởng thành, chứ không phải trưởng trong trường kỳ. Tên gọi hiệu sách Trưởng Dã được lấy cảm hứng từ một câu thơ trong Thất Gián của Đông Phương Sóc. Bình sinh vu quốc hề, trưởng vu nguyên dã. Nguyên văn vốn mang ý nghĩa chỉ sự lưu đày nơi hoang dã, nhưng chủ nhân của hiệu sách lại muốn diễn giải theo một nghĩa khác. Văn chương cũng giống như cỏ cây, có thể tự nhiên sinh trưởng trên cánh đồng rộng lớn của cuộc đời. Đây là một tiệm sách cũ khác, mình tình cờ nhìn thấy trên bản đồ nên ghé ngang. Tiệm sách cũ này lấy tên Thuê Bu, thoái bộ, xuất phát từ triết lý lùi một bước biển rộng trời cao, hay lùi lại chính là tiến về phía trước. Là lời nhắn nhủ để khuyến khích người đọc quay trở lại với việc đọc sách và ngồi lại suy ngẫm giữa nhịp sống hối hả ngày nay. Thuê Bu chí như muốn nhắc nhở mỗi độc giả khi khẽ đẩy cửa bước vào rằng giữa những ma trận của mạng xã hội ngày nay thì âm thanh của tiếng lật trang sách như một nhịp thở chậm rãi giữ ta lại với chính mình.